Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Vlog và mình là Văn Hóng Lazada. Hôm nay chúng ta tiếp tục quay trở lại với series mở hộp các sản phẩm trên sàn thương mại điện tử ở Lazada, Sendor, Shopee. Và đây mình có một cái kiện hàng từ Shopee. Cái này mua cũng đợt trước Tết anh ạ. Mãi hôm nay mới có dịp thời gian mà làm mở hộp. Rồi cái kiện hàng này thì mình mua từ đợt sale Tết các bạn, từ trước Tết cơ. Hôm nay mình mới nhận được đây này. Từ đợt sale 12 tháng 12 như vậy, từ khoảng cách đây 2 tháng rồi này mới làm mở hộp, cũng khá là lâu rồi. Và cái đơn này thì giá của nó là 113.000 các bạn. Đó, gồm có nhiều thứ. Đây trên này người ta ghi có một mũi khăn kính thôi, khá là nhiều thứ thôi. Combo mà thường mình sẽ mua combo luôn. Rồi bây giờ chúng ta cùng mở hộp ra xem bên trong có những cái gì nhá. Có một thông tin nữa mình gửi đến các bạn là nếu các bạn mua các cái sản phẩm từ nước ngoài, đặc biệt ở trên Shopee hay cả Lazada nữa, thì cái thời gian mà nhận hàng bây giờ nó sẽ lâu hơn nha các bạn. Tại vì hiện nay đang có cái dịch virus corona ấy, nên là cái vấn đề mà thông quan hàng hóa giữa Việt Nam và Trung Quốc nó sẽ khó khăn hơn rất là nhiều, nên là cái thời gian nhận hàng có thể nó sẽ bị delay. Và tốt nhất là trong thời gian này thì mình khuyên các bạn là nên hạn chế mua các hàng quốc tế, vì thời gian mua nó sẽ rất là lâu và cũng kiểu dịch cũng ghê ghê các bạn đấy, đáng ngại như vậy. Rồi là một chút thông tin mình chia sẻ với các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ mở hộp nhá. Cái này thì mình nhận được từ bên GT Express các bạn. Rồi Shopee nhá, đơn này mua trên Shopee này đó. Rồi giờ chúng ta sạch ra. Cái thùng này như thùng mì của Omachi sao không ạ? Đúng là thùng mì Omachi. Shop này một chút thông tin về cái shop này là mình mua shop này ở Nam Định nha các bạn, tận Nam Định cơ, mình ở Hà Nội. 63 Xuân Tiến Xuân Thủy. Nói chung là mặc dù Nam Định nhưng mà cái thời gian nhận hàng thì không đến nỗi là quá lâu các bạn, mất khoảng 3 ngày cũng nhận được rồi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ rạch ra xem cái kiện này nó có những cái gì nhá. Đó. Dán chắc chắn phết đấy. Ôi tôi rạch nhầm rồi các bạn. Đó, chúng ta xem có những cái gì nhá anh em. Rồi nhiều thứ phết đấy các bạn. Đầu tiên đây có hai món anh em ạ. Cái này là đá mài và cái này là những cái cổ dê. Đó, để mở cho anh em xem luôn nhá. Rồi, đầu tiên là hai em đá mài. Cái này anh em kim khí thì chắc biết rồi. Đây là đá mài Hải Dương em ạ. Đá này là cỡ là 4 inch 1.4 5.8, nó khá là dày luôn. Cái đá này mình có thể mài sắt, mài những cái vết nhám các thứ, mài dao kéo cũng được anh em ạ, nó khá là dày. Giá thì cũng lâu lắm rồi chẳng nhớ giá luôn anh em ạ. Đó, đây là cái đá mài này. Đó, đá mài Hải Dương nhá, mình mua 2 miếng. Cái này phải xịn đấy anh em ạ, có cả khắc chữ Hải Dương này này, nhìn có vẻ xịn thôi. Đó, cái đá này nó khác đá cắt nha anh em, nó sẽ dày hơn và mặt nó cũng sẽ nhám hơn, để mình mài các cái vết hàn này, vết ố các thứ. Rồi A24 cái gì mã thì tôi chẳng biết luôn này, đều made in Việt Nam. Rồi chúng ta sẽ đến với cái này mới là phức tạp này. Cái đây là một lô các loại cổ dê anh em. Cổ dê thì anh em là làm về cái gì nhỉ? Làm về bình ga chắc là biết nhiều hơn, hoặc là ống thợ nước thì chúng ta sẽ biết đến cái này nhiều hơn. Đây là một số loại cổ dê. Đó, khá nhiều luôn anh em ạ. Mình mua khá nhiều mã. Đó, có khá nhiều luôn này. Có mấy loại ấy. Ở đây, cái này nó còn có kèm lẫn là những cái mũi khoan kính nhá. Đây là mũi khoan kính này. Đây là cái mũi khoan kính em. Đây, mũi khoan kính 8 ly này. Đó, anh em nhìn số 8 không? Cái này để mình khoan kính, khoan bể cá, để khoan những cái lỗ trên bề mặt thủy tinh ấy. Sau đó mình sẽ có thể là luồn ống nước, luồn dây điện qua. Đó, hôm nào mình sẽ thử nghiệm cái khoan kính này. Đây có 2 mũi nữa này. Cái mũi này là mũi 8 ly này. Còn cái mũi này chắc là mũi 6 anh em ạ. Đây mũi 6 ly. Có 2 mũi khoan kính. Nếu nào mình khoan thử, mình cũng chưa khoan kính bây giờ luôn. Mua thử 2 cái thì hôm nào về ngửa nghịch. Rồi, 2 mũi khoan kính nha. Như vậy so phải đóng luôn trong cái này. Rồi, đây là cổ dê thì đây cũng giới thiệu cho anh em, một số anh em chưa biết.
Cái này để mình chuyên siết các loại ống nha các bạn. Siết ống nước, ống ga, nói chung là siết cái ống cao su hoặc là siết dây điện cũng được. Đây nó có một số cái loại cổ dê này. Đây là cổ dê mà nó có theo size ống nha anh em. Ví dụ ống của anh em bao nhiêu ly thì nó sẽ dùng là như thế. Ở đây mình có nhiều loại quá, mình cũng chả biết là cỡ bao nhiêu luôn. Tại vì không biết là mua đại ấy. Đó. Trên này nó cũng có thông số đấy này. Đó. Thông số là Taiwan cái gì không ạ? Tôi chả biết cỡ là bao nhiêu luôn. Có loại cổ dê thì là 4 cạnh, có loại cổ dê 2 cạnh này. Đây, nó có ghi cữ đây anh em. Cái này là cữ 9/9/2 anh em. Đó. Thực ra nó có thông số đấy, mình không nhìn thấy thôi. Đó. Cái này thì không ghi nhá. Cái này thì là 4 cạnh này. Đó. Có một số loại nhỏ nhỏ nữa này. Loại nhỏ là cũng 4 cạnh. Cái này là cỡ từ 6 đến 17 nha. Mua linh tinh hay lẫn thì chả biết cái nào nữa này. Nhiều lắm. Hôm nào chắc là tôi sẽ làm một video riêng là nói về cổ dê này. Mà chúng ta kiểm hàng qua một chút đã. Đấy, khá nhiều luôn. Cổ dê là chủ đạo luôn anh em ạ. Úi giời ơi. Cái này rẻ lắm, có 1.000 một cái thôi. Nhưng mà lúc cần mua khó phết. Rồi. Như vậy là xong 3 món đầu tiên. Đá cắt, dao, mũi khoan kính này. Mũi khoan kính thì cái đầu này nó được chà một cái lớp gọi là kim loại. Đó. Đây là cỡ 6 ly nhá. Rồi. Tiếp theo là xem lần này có cái gì nữa nào. Đống gì đây? Cái này như là tắc ke anh em ạ. Cái này là tắc ke. Cái tắc ke hay là còn gọi là vít nở đấy. Để mình khoan tường hoặc là khoan... Cái này chỉ khoan tường thôi. Vít nở chỉ khoan tường. Đây là tắc ke. Không ghi loại à? Cái này khá là mỏng thôi. Cái này như cỡ 6 nào 100 cái nhá. Đây tắc ke 100 cái. Có 5.000 một gói sao anh em ạ. Cái này rẻ lắm, bằng nhựa mà. Ông nào mua về chế làm đạn nhựa chơi cũng được. Rồi, tắc ke Phong Hải loại đặc biệt trắng. Đây có một gói nữa này. Cái loại này to hơn như là cỡ 8 hay sao anh em ạ. Cũng 100 cái nhá. Mỗi một lớp đây nó sẽ là 10 con. Đó. Thế thì 10 con tôi thấy nhiều lắm không ạ. 10 con, 10 cái là 100 cái. Cỡ 8 nhá. Đây là cũng Phong Hải này. Tắc ke dùng để đóng tường bắt ốc. 4 cái gì đây? 3. Đây như cỡ 3 cỡ 4 sao anh em ạ. Đây người ta ghi số 3 số 4 này. Rồi. Sao lại lẻ ra một đống nữa này. Ô. Đây còn lẻ ra một ít thôi anh em ạ. Đỡ phải bóc. Đây những cái tắc ke nhựa này. Nó nhìn giống hình đầu đạn đi. Đó. Ông là một chế súng nhựa dùng cái này bắn cũng kinh phết đấy. Rồi. Chỗ này lẻ mình chẳng biết bao nhiêu cái anh em ạ. Người ta để lẻ ra. Ui trời ơi. Rồi. Như vậy là mặt hàng thứ 5 là tắc ke. Mấy loại luôn. Rồi trong này thì còn một cái nữa. Cái này là cái dây điện anh em ạ. Dây điện loại đơn. Cái loại này là loại đắt tiền đấy. 2.000 một mét. Mình xem cái thông số cái dây này xem nào. Đây là dây điện dây đơn nha anh em. Dây đơn nhưng mà lõi nhiều sợi. Cái này để mình có thể làm dây nối loa hoặc là dây nối câu dây. Trước mình hay dùng là cái dây nguồn của PC cũ. Những cái nguồn của PC cũ mình cắt ra mình lấy cái dây đó để hàn xeo. Mà cái dây này nó chắc, nó dài khỏe hơn. Cái này 2.000 một mét, chỗ này cũng khoảng 20.000 đấy anh ạ. Chỗ này như 10 mét hay sao á. Nhưng mà rất tiếc là đây, nó có thông số đấy này. Thông số nhưng mà nó ghi khá là mờ. Để xem hãng gì nào. Dây điện Y được cái gì, méo thấy chữ gì cả. Đây, tôi xem là hàng của hãng nào nhá. Đây nó có thông số này. Tại vì trên dây người ta sẽ ghi thông số để biết là cắt ra bao nhiêu mét ấy. Rồi. Thường là anh em thi công thì sẽ cắt ra chốt 2 đầu để chúng ta ra được số mét của dây. Tôi chẳng nhìn thấy cái thông số gì của cái dây này anh ạ. Mở lắm. Bé đấy chứ. Cái dây méo gì đấy. Chả biết hãng gì luôn anh ạ. Thực ra nó có ghi trên này đây nhưng mà mình không nhìn được. Mắt mình kém quá. Biết dây màu đỏ thôi. Lõi khá là dày. Đó. Ôi chà. Rồi. Và mặt hàng cuối cùng thì nó lại rất là phù hợp với cái ngày hôm nay. Đó chính là khẩu trang. Mình có mua thêm 2 em khẩu trang ở cái shop này. Shop này họ bán cả những cái đồ gọi là dụng cụ bảo hộ lao động. Đây. Có 2 em khẩu trang này. Rồi cái đợt dịch kiếp khẩu trang các ông Việt Nam, các ông làm ăn tôi thấy thật đức quá không ạ. Cái khẩu trang mà còn ôm hàng xong nâng giá rồi đủ các cái chiêu trò để mà kiếm lợi nhuận trên cái gọi là
cái sức khỏe của người khác, thực sự là một hành vi rất là đáng lên án luôn. Sau đó thì mình thấy có rất nhiều người họ phát động các phong trào như là phát khẩu trang miễn phí các thứ ấy. Thực ra khẩu trang có đáng bao nhiêu đâu, cái này như có 4.000 một cái thôi. Thực ra mình có số mình bán mua 5.000 hai cái, nhưng mà mua ở shop này 4.000 một cái thôi anh em ạ. Rồi chúng ta xem thử cái khẩu trang của shop này nó như thế nào nhá. Rồi, đây là khẩu trang vải anh em. Khẩu trang vải nhá, khá là dày luôn anh em ạ. Ở ngoài này nó có một lớp bù vải này, và ở dưới này chúng ta sẽ có một lớp lưới. Cái lớp lưới này giúp khi các bạn mà mình hít thở nó sẽ dễ hơn, không khí nó sẽ lọc qua cái lớp lưới này. Và cái lớp vải này thì nó sẽ lọc các cái hạt bụi. Và tất nhiên là cái khẩu trang này thì nó sẽ không chống được bụi mịn anh em. Bụi mịn thì đến khẩu trang N95 của Bộ Y tế thì nó cũng chưa chắc nó đã chống được. Và khẩu trang rất là chuyên dụng luôn. Nhưng mà với virus corona thì theo mình biết thì cái con virus corona nCoV thì nó cũng là một loại virus cỡ to, nên là mình dùng khẩu trang vải cũng dùng được các bạn. Và dùng khẩu trang vải thì các bạn tiết kiệm hơn là các bạn dùng xong các bạn có thể giặt sử dụng lại. Đó. Hôm nay sẽ nói khá là chi tiết về cái khẩu trang. Rồi, và cái quai của khẩu trang này thì là quai kiểu như là co giãn đồng hồ như các bạn. Rồi, màu đỏ này nhìn cũng khá là đẹp. Ui rồi. Rồi, còn cái nữa này, cái này thì cũng giống cái kia thôi, nhưng mà nó chỉ khác màu sắc. Đó, màu nâu nâu anh em ạ, màu đỏ, màu caro. Đó, mặt giống y cái kia, mặt trong thì chúng ta sẽ có lớp lưới để thoát khí này, giúp hô hấp nó dễ hơn. Phần ngoài thì là lớp vải, nhìn cũng khá đẹp. Rồi, ok, như vậy chúng ta tổng kết lại cái đơn hàng 113.000. Tất cả cái đống này là 113.000 anh em. Chúng ta sẽ có hai cái đá cắt này. Cái đá cắt này như nó cũng phải 6.000 một cái sao anh em. Hai cái 12.000. Chỗ này là 10m dây điện, ở chỗ này cũng đã 20.000 rồi này. Đó. Hai cái khẩu trang mỗi cái là 4.000 là 8.000 rồi. Cái đống tắc ke này 5.000 một cái sao? 5.000 một cái. Cái đống này chắc là khoảng 15.000. 3 cái đi. Rồi. Và mũ khoan kính này nó phải 10.000 cái đấy anh ạ. Chỗ này 20 này. Rồi. Và cái đống chính giá đắt nhất lại là cái đống cổ dê này. Đó. Cái này cứ 1.000 một cái, anh em nhân lên chỗ này khoảng 40 cái, nó phải đến 40.000, nhiều phết đấy anh em. Rồi. Rồi một lần nữa cảm ơn anh em đã theo dõi video clip ngày hôm nay, và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh. Và trong một số video sắp tới thì mình sẽ làm thử nghiệm cái đá mai này, mũi khoan cái kính và cả cái cổ dê nhá. Ok, xin chào, gặp lại trong các video tiếp theo.